Sao bạn ấy đi sửa lại cặp mí từng làm gần 1 năm này? Bạn này đã từng cắt mí cách đây gần 1 năm mà em. Vâng ạ. Đã thấy em mở mắt ra nhìn thẳng này. Đó, bên này nó rất là sâu như thế này, nó căng, nó mỏi. Và đặc biệt là gì? Bạn thấy cái khoảng cách từ đây đến lông mày nó quá gần nhau. Mí thì rõ nhưng mà tổng thể thì nó làm bạn cảm thấy sao? Mình mất tự tin, mắt mình bị dính. Ok. Mí to quá. Ok. Đó thì một lời khuyên dành cho các bạn đó là có đi làm thẩm mỹ thì chúng ta cũng phải hài hòa vừa phải thôi. Khuôn mặt mình nhỏ, cấu tạo của mình như vậy thì như sao mình sẽ làm trên cái nền đó nhé. Nay bác sĩ sẽ hạ sai gỡ dính cũng như cái bù mỡ. Tuy nhiên thì bác sĩ cũng phải chia sẻ là khi mình chỉnh sửa lại thì nó phải có một cái quá trình khá là lâu để cho nó hồi phục. Và đương nhiên thì bên này của em nó đang bị to hơn rất là nhiều, nó dính hơn rất là nhiều. Thì làm xong nó sẽ đồng đều ở cái mức độ tương đối thôi, tuyệt đối 100% thì không có được đâu nhé.